Tiếp tục series nồi cơm cắm nhầm 220 nhá. Con này thì à, anh thợ hình như là thợ Hưng Yên đã sửa rồi. Anh sửa qua rồi và cắm lên thì nối cầu chì các thứ cắm lên thì nó báo H06 gì đấy. Nhưng mà mình thử cắm test thực tế nhá. Đây, báo HH06 này. Không bấm cái gì nhá. Tắt đi để mình tháo ra thực tế xem bị làm sao nhá. Theo như cái mã lỗi mình vừa tra được thì H06 là báo. Đây là mình tiến hành tháo ra nhá. Cái lỗi H06 là lỗi báo cái cảm biến ấy. Mình cũng không rõ. Tại vì mình cũng chưa gặp cái mã lỗi này và làm nhiều cũng chưa gặp. Thật sự là cũng chưa gặp hoặc là ít gặp quá mình không nhớ nhé. Mình tháo ra mình kiểm tra xem thực tế như nào. Làm này phải có thực tế nha các bạn nhé. Mình không có thực tế là nhiều khi nó khó xử lý lắm. Vì nồi nó mà ví dụ cắm nhầm chẳng hạn thì nó lại khác một nồi có vấn đề gì như là xông điện hay là đã qua sửa chữa rồi, ban bệnh nó khác hoàn toàn với nhau nhé. Nó kiểu khi là ví dụ hậu cắm nhầm 220 hoặc là sau khi sửa đấy nó phát sinh lỗi đấy, mình biết rõ cái căn nguyên thì mình sẽ xử lý được. Con này thì không phải cắm nhầm 220, tại vì mình cũng không, con này đã chế chống cắm nhầm rồi nhá. Đây, vì cái nồi này là trước Tết rồi. Trước Tết thì anh thợ anh bảo gửi cho mình công việc bận rộn cuối năm này, không mình cũng không nhận, cũng không có thời gian fit đấy các bạn ạ. H06 mình tháo ra thôi. Tra thì nó là như vậy thì mình sẽ kiểm tra hết cảm biến đáy nồi, cảm biến lóc vung để xem nó có vấn đề gì không nhá. Cắm cái này nó báo luôn H06, vậy khả năng là nó đứt luôn nhá. Còn thường là nó chạy một lúc rồi nó mới báo. Đây mình bật cái lên nó báo H06 luôn. Mình sẽ quan sát qua nhé. Mình quan sát qua để xem nó có trên mạch nước nó có hiện tượng sửa chữa gì chưa nhá. Chưa sửa chữa thì mình đi kiểm tra cảm biến đó, không nên động chạm vội. Mình xem nó căn nguyên nó phát sinh từ đâu ra đấy. Thường là thì chạy một lúc mới quạt mới quay, nên là không có thể báo quạt được rồi. Cảm biến thì sò chạy một lúc nó cũng nóng nhá, không khả năng không phải cảm biến sò nhá. Vậy thì mình kiểm tra cái trường hợp dễ nhất trước, đó là cảm biến đáy nồi và cảm biến ở trên phần ổ nhé. Đây mình nhìn xem mạch này. Mạch zin nhá, chưa có hiện tượng sửa chữa gì đâu. Vậy nên mình bỏ đây ra, mình sẽ kiểm tra cảm biến nhé. Kiểm tra cảm biến này, đây có 3 sợi này, 2 cái sợi cạnh nhau này là cảm biến nhé. Và
Sợi ở trên lắp lồi. Lắp lồi thì theo mình nhớ này, xem nào, mình nhớ này, hình như là cái rắc màu lâu này này, cảm biến ở trên khiển nhá, trên lắp lồi nhá. Đây TH đây, cắm đúng cái rắc TH này là chuẩn nhá, đúng rồi. TH ở trên mạch này, các bạn nhìn này, đấy, chữ TH này, cảm biến này, mình đo nhá. Mình tiến hành đo này. Cái phần nào dễ thì mình làm trước nhé. Cảm biến này, 37K này, đáy lồi này, cảm biến trên lắp lồi này, 63K. Vậy là bình thường nhá. Vậy là không phải cảm biến rồi. Vậy là lỗi ở đâu? Không phải cảm biến thì có thể trên mạch nha. Mình cắm mạch rồi mình test không xem nào. Mình sẽ check lại các lỗi nhá. Mình đo cái điện áp mà giữa các cái chân cảm biến khi cắm và không cắm thì mình thấy là bình thường đấy. Mình rút cảm biến lắp lồi này, bật nguồn này. Đây là nó nhớ mã lỗi cũ nhá, này mã lỗi mới này, H02 này. H02 báo cảm biến nắp vung nhá. Mình sẽ check cái mã lỗi cảm biến tiếp theo nhá. Cảm biến đáy lồi này. Đáy lồi này theo mình nhớ là H01 đấy. Nên là khả năng là không phải nhá. Đây các bạn nhìn này, H01 này. Vậy là cái lỗi H02 là cái cảm biến trên lắp lồi nhá, cảm biến H01 là cảm biến đáy nồi nhá. Vậy thì còn hai vị trí nữa là nó khả năng lỗi, nó là cảm biến IGBT. Nếu IGBT chưa chạy thì khả năng cao là sẽ không phải nhá. Vậy khả năng cao là cái cảm biến ở trên mặt khiển đấy nhá. Cái cảm biến đấy thì nó sẽ phát hiện ra cái cảm biến nhiệt độ phòng để nó căn chỉnh, để nó sẽ nấu kiểu như là theo mùa hè mùa đông đấy. Thì mình sẽ check nhá, mình đo trước này, đo xem cái cảm biến ở IGBT này, xem check xem con này nó ở đâu nhá. Mình có check qua ở trên cái mặt khiển này nhá, thì có mỗi chỗ này nó cứ TH3 này, cảm biến này, lắp này, check qua này, nên là không thấy cảm biến IGBT nhá. Đây có chỗ này là cảm biến đáy nồi này. Vậy là khả năng cao là H06 này là lỗi ở cảm biến trên khiển nhá. Mình sẽ tháo khiển ra mình dò nhá. Nó báo luôn thế thì khả năng là nó bị chập nhá. Kiểu như là mình rút ra H01 H02 ấy, thì nó sẽ báo luôn nhá. Không nó phải chạy một lúc rồi nó mới báo đấy. Đây khiển đây, thì mình sẽ dò và mình sẽ quay đấy nhá. Mình đã dò rồi. Ở trên này nó có một cái con cảm biến này. Đây mình con TH1 này. Theo mình dò là con TH1 này là cảm biến nhiệt độ ở phòng nhé, cảm biến nhiệt độ của mâm này. Con này mình thấy có hiện tượng bong cái chỗ chân pin này, nhưng mà không ảnh hưởng gì đâu. Đây có TH1 này, TH1 của cái này TH3. TH3 nó ở bo chỗ phần lên khiển này, lên bo cũng trên
lắp lồi nhé. Thì khả năng TH2 là cái cảm biến đáy lồi, cái TH1 này để mình đo thực tế xem là nó thì cấp nguồn là bao nhiêu volt nhé. TH1 này có 0,06 đấy. Vậy khả năng là cái TH1 này nó hỏng cảm biến. Mình đo cảm biến nhé, để 20k đi. Cảm biến phòng thì chắc là tầm 10k, 11k gì đấy thôi. Đây là 11k này. 11k thì có ở nhiệt độ 20 mốt 22 độ C thì nó ok nhá. Mình sẽ nhấc ra nhá. Nhấc ra xem cái thông số, xem để mức điện áp ở cái tại chân con đấy thế nào. Khả năng cao là con này mình nghĩ là lỗi vi xử lý rất là cao nhé. Này mình sẽ cấp nguồn, mình đo điện áp này. Lên 3V này, 3,7V này. Vậy mức điện áp này cũng bình thường mà. Để mình check nhìn lại xem này. Cái trên này mình tra hết, mình có nhìn soi qua thì chỉ mỗi có cái hai cảm biến ở dưới bo công suất này và một cảm biến ở bo khiển này thôi. Rồi mình sẽ dò nhá, dò xem là lỗi ở đâu này, thì mình sẽ chỉ cho mọi người cho nó nhanh. Tại vì cái phần này mà báo lỗi này nhá, mình sửa rất nhiều cái dòng la này thì nó có lỗi chân vi xử lý nhé. Đúng như mình nghĩ nhá, nó bị lỗi nhá, từ tín hiệu từ vi xử lý nó cấp cho này, nó không dẫn được nên là cảm biến nó báo lỗi luôn nhá. Mình sẽ dựa vào cái lỗi nó báo luôn, hay là lỗi nó bật phải lâu một lúc nó mới báo nhá. Đây các bạn nhìn này, mình dò từ cái bo công suất đường đi TH1 này. Đây các bạn nhìn này. Đấy, TH1 này. Ở trên này TH1 này. TH1 này. Mình dò hết này. Đây cái chỗ này có con cảm biến TH1 lúc nãy mình vừa đo này. Các bạn nhìn nhá. Các bạn nhìn thấy cái chỗ bị chưa? Zoom to này. Đấy các bạn nhìn thấy không? Có vết là lứt này. Đây nó đứt này. Đây từ con TH1 này nhá. Lên đây này. Vòng ra đây này, vòng ra đây, vòng ra đây này. Đấy nó đứt ngầm ở đây. Mình nhìn thấy lứt đây, nhưng mà mình chưa đo đâu. Sau nó vòng qua cái con đi dưới gầm con R47 này, vòng qua đây này, ra đây này, ở đây này, ra đây này, nút C33 này nhá, đây, chỗ điểm này này, vòng qua đây này, đi vào chân con tụ đấy, một đường lòng vòng nó sẽ đi về bị xử lý đấy. Thì mình đang nghi con này là mình thấy có hiện tượng dập ở đây này. Đấy, mình soi qua kính lúp thì mình dễ nhìn hơn. Đây mình zoom này các bạn nhìn nó hơi khó nhá. Này. Đấy, zoom quá thì điện thoại nó không bắt led được. Đây mình sẽ đo nhá. Đây, điểm này này. Đo cái điểm này. Và cái điểm C33 này nhá. Xem có thông không nhá. Đây các bạn.
Nhìn nhá, để đang đo thông mạch này và đo nhá, đo cái điểm này với điểm C33 này. Đấy, không không thấy không nhá, không thấy kêu nhá, không thấy kêu này. Giờ mình sẽ xử lý nhá, xử lý cái chỗ vết vỡ nhá. Thì mình dùng kính lúp này mình soi này. Đấy, kính lúp này mình soi mình xử lý nhá. Tại vì cái này nó vỡ dầm nên là các bạn nhìn nó hơi khó. Nên là mình sẽ xử lý và mình cắm lên để mình test nhá. Nên là đo điện áp ở đây nó vẫn là ok nhá. Nhưng mà khi khi mình đo điện áp, khi mình nhấc cái con TH này, TH1 này ra thì nó ok, còn khi mình cắm vào mình thấy nó có 0,0 mấy đấy, nó lại không đạt nên là nó vẫn báo bật lên là nó báo H06 này. Đấy, mình sẽ xử lý rồi mình thấy nó soi cái kính núp, nó thấy nó lứt vỡ đấy. Mình đo thì không thấy thông nhá. Mình sẽ xử lý cái chỗ này và mình quay tiếp cho mọi người xem nhá. Cận cảnh này các bạn nhìn này, cái vết dạn dạn nào. Đấy, cái vết dạn này các bạn nhìn này. Đấy, đất vỡ này, đây nó còn đất cả vỡ một cái đường đây nữa này, 4 đường này, 1 2 3 4 này. Đấy là mình cầm tay nên nó hơi rung nhá, các bạn nhìn nhé. Bị một cái đường cảm biến ngoài ra là còn 3 cái đường này nữa, chưa biết là đường nào nhưng mà mình sẽ nối vào nhá và test cho mọi người xem nhé. Đường vỡ nhá, đường vỡ này nó có một đường này, một đường chỗ này nhá, thì mình đã câu từ đây này, ra cái chân tụ này, còn một đường nữa, đường chính này, câu trực tiếp được mình câu nhá. Còn hai cái đường này, hai đường nhánh này, hai đường nhánh thì mình dò nhá, mình dò từ cái đường này này qua con tụ này, vòng vào vòng nó về đến cái con tụ này nhá, R66 này phải, chờ này nhá. Còn một đầu một đầu nữa thì nó sẽ về đây nhá, về cái điểm này mình đánh dấu đỏ này này. Còn một điểm nữa là mình cũng đã hàn thiếc để đánh dấu này. Đường này đi vòng tới đây qua con chợ này, là vòng vào đây ra đây, là chỗ này nó cũng bị gãy vào đây, mình đo không thông này. Nhớ đo test hai đầu ấy. Một đầu nữa này nó ra cái chân này. Đấy, vậy là có 1 2 3 4 đường đứt nhá. Mình sẽ nối xong là mình sẽ test cho mọi người xem nhá. Mình đã câu xong này các bạn này, nhìn này, 4 đường nhá, 3 đường mạch nhỏ mình câu bằng dây cho nó chắc chắn nhá. Sau nó có lứt hẳn ra thì nó không bị đứt nhá. Cái đường mạch to là mình câu bằng thiếc này để nó đảm bảo ấy. Sau đó thì mình cũng sẽ gia cố cái điểm này bằng 502 nhá, để cho nó không bị lứt vỡ ra nhá. Nào bây giờ mình sẽ cắm test cho mọi người xem này. Khi này nó có còn báo H06 nữa này. Con này khả năng cao là chủ nhà bị rơi nhá. Rơi thì nó mới dập cái mặt này xuống là nó sinh ra lỗi nhá. Đây mình sẽ bật này. Đấy, các bạn thấy hết lỗi đây này. Đấy. Đâm nấu này, U15 này. U15 là mình chưa cắm cái phần nắp này, mình giả tạo này. Mình giả lập này. Đấy, hết lỗi nhá. Vậy là H06 là bị lỗi cảm biến nhiệt độ phòng. Cái cảm biến nhiệt độ phòng này nó sẽ ảnh hưởng đến chất lượng ổ các thứ, là thì nó lỗi nhá. Này, quạt thì mình chưa cắm nên nó chưa thấy nó quay. Con này vậy là H06 là bị vỡ lứt cảm biến, lứt khiển nhá. Lứt khiển này khi mình hàn thì các đường mạch này
nó nhỏ nên là mình không muốn câu, vì nhiều khi nó sẽ bị gây chạm nhá. Nó gây chạm cái đường mạch này, nó khi hở nó sẽ gây chạm, là ẩm ẩm là nó sẽ gây chạm, là nó sẽ bị bệnh lại. Nên là mình đã câu các đường mạch riêng biệt này. Các bạn câu thì dò từ từ nhá, làm chuẩn đường mạch nào chuẩn đường mạch đấy thì mình sẽ không phải làm lại. Còn không khi mình cứ câu nhanh ẩu đoảng là mình câu xong là nó nhầm cái đường là có thể chết vì xử lý đấy. Nên là như con này là mình đã xong nhá. Các bạn mà thấy hữu ích thì hãy cho mình một like nhá, đăng ký nếu muốn theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Con này thì mình cũng lắp vào là hoàn thiện đấy, test khả năng là nó sẽ không có lỗi gì nữa đâu. Có lỗi gì thì mình sẽ lại video này sẽ dài hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem.